Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hana từng chia sẻ cách làm bánh mochi mềm dẻo, được rất là nhiều cô bác, anh chị và các bạn ủng hộ. Nên tuần này, Hana xin chia sẻ thêm một cách làm bánh bao chỉ của người Hoa. Vỏ bánh vô cùng mềm dẻo, phần nhân đậu phộng thì rất là thơm ngon. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để chuẩn bị phần nhân, trước tiên Hana sử dụng 50g dưa nạo. Mình sẽ đem rang vàng ở lửa vừa và nhỏ, sau đó để nguội. Phần đậu phộng Hana sử dụng 50g. Mình sẽ đem giã nhỏ, tùy theo cô bác, anh chị và các bạn thích ăn to hay nhỏ mà mình giã theo ý thích của mình nha. Mình sẽ cho phần đậu phộng này vào tô, thêm vào 100g đường cát. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ sử dụng đường cát nhuyễn. Và 50g me rang vàng. Cho hết phần dừa rang lúc nãy vào. Trộn đều phần hỗn hợp này lên. Thêm vào 120g bơ đậu phộng. Mình sẽ dùng tay nhồi cho hỗn hợp này đều. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích ăn nhân khô ráo hơn thì mình đừng có dùng tay nhồi, mà mình dùng đũa mình trộn thì phần nhân này nó sẽ rơi. Nhân sau khi làm xong, mình sẽ đem để vào tủ lạnh và đi chuẩn bị phân bột. Phần vỏ bánh, Hana sử dụng 80g bột tan mì, thêm vào 80ml nước sôi. Mình sẽ trộn đều, sau đó dùng tay nhồi thành một khối. Nếu ở Việt Nam, cô bác, anh chị và các bạn có thể mua bột tan mì xanh ký. Hana thấy có bán trên Shopee hoặc các chỗ bán nguyên liệu làm bánh. Cho vào một cái tô lớn hơn 200g bột nếp, thêm vào 80g đường cát. Đường cát này Hana cũng sử dụng đường cát nhuyễn. Mình sẽ trộn đều phần hỗn hợp này và cho vào 170ml nước. Nước này cô bác, anh chị và các bạn sử dụng nước bình thường, không cần nước sôi hay nước ấm. Sau khi trộn bột và nước thật là hòa quyện thì mình sẽ cho hết khối bột nhồi lúc nãy vào và mình dùng tay nhồi thành một khối. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bao tay để nhồi bột. Còn Hana thì Hana nói rất nhiều lần, Hana không sử dụng bao tay khi nhồi bột được. Sau cùng, mình sẽ cho thêm 80g mỡ trù. Phần mỡ trù này Hana cũng có thấy bán trên Shopee hoặc trong các nguyên liệu làm bánh. Mình cũng dùng tay nhồi đều khối bột này cho tới khi bột không còn dính tay nữa là được. Phần mỡ trù thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ đem ra khỏi tủ lạnh trước khi làm, cho tới khi mềm nhưng mà không chảy. Bột sau khi nhồi xong, mình sẽ bọc kín lại và cho vào tủ lạnh ít nhất là 30 phút trước khi làm để dễ tạo hình. Nếu cô bác, anh chị và các bạn làm giống như những gì Hana chỉ thì phần bột này khô chứ không có bị nhão. Sau 30 phút thì mình sẽ đem khối bột ra ngoài và chia làm 3 phần. Khối bột bây giờ không được dẻo mịn và rất là dễ bị bể. Cô bác, anh chị và các bạn chỉ cần dùng tay nhồi sơ vài chục giây, sau đó lăn dài khối bột thành hình trụ.
Bột sau khi mình nhồi lại một lần nữa thì rất là mịn và dẻo. Mình sẽ chia bột ra khoảng 20 gram trên một viên. 20 gram Hana thấy là vừa nhất, không to cũng không nhỏ, khi ăn thì không bị ngán. Để tạo hình viên bánh thì mình sẽ vo tròn viên bột, tạo hình thành một cái chén nhỏ, có bề dày khoảng 0,5 cm. Mình sẽ múc một muỗng cà phê nhân cho vào. Phần nhân này Hana cân được khoảng 10 gram. Hoặc là sau khi trộn nhân và bột xong, cô bác, anh chị và các bạn mình cân và chia đều ra. Túm mép bột lại, dùng tay bóp nhẹ để cho phần nhân và bột được kết dính với nhau và vo tròn lại. Sau khi tạo hình xong thì mình sẽ đặt viên bánh lên trên một cái khay chống dính và đậy khăn lại để tránh bị khô. Phần bột còn lại mình cũng nhồi sơ lại và làm như vậy cho tới hết. Công thức này Hana từng chia sẻ cách đây hơn 1 năm. Bây giờ có dịp làm lại, Hana chia sẻ một cách kỹ hơn để cô bác, anh chị và các bạn có thể thành công một cách dễ dàng. Để chống dính cho sửng thì cô bác, anh chị và các bạn có thể quét một lớp mỏng dầu hoặc là mình dùng giấy nến giống như Hana đang làm. Khi xếp bánh vào sửng, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ chừa khoảng cách. Trong lúc tạo hình bánh, bắt sẵn một xửng nước sôi. Sau khi nước sôi thì mình sẽ cho bánh lên hấp ở lửa vừa khoảng 8 phút. Sau 8 phút, mình sẽ lấy bánh ra và tiếp tục cho bánh còn lại lên hấp. Đây là phần bánh Hana vừa hấp xong sau 8 phút. Vỏ bánh thì rất là bóng đẹp, mềm dẻo. Cô bác, anh chị và các bạn có thể áo một lớp bột ở bên ngoài. Phần bột này mình có thể sử dụng bột nếp rang chín hoặc là tinh bột bắp cũng được. Hoặc là cô bác, anh chị và các bạn có thể áo một lớp dưa nạo, ăn cũng rất là ngon. Bánh sau khi áo đều bột hoặc là dừa xong thì mình sẽ dùng màng bọc thực phẩm mình bọc lại để tránh bột bị khô. Với cách làm bánh này thì vỏ bánh rất là mềm và dẻo. Phần nhân thì rất là thơm ngon. Hana hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần,
Hana chia sẻ món ăn ngon vào thứ 6. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.